Kể từ khi hành tinh trái đất của chúng ta được hình thành cách nay 4.600 triệu năm, nó luôn luôn ở trong trạng thái biến đổi thường xuyên. Qua thời gian, trái đất của chúng ta đã thay đổi diện mạo của nó. Vậy con người chúng ta đã phải xoay sở như thế nào để tìm ra tuổi của trái đất? Cách này mấy triệu năm, trái đất của chúng ta trông như thế nào? Sự sống hình thành ra sao? Khi nào con người lần đầu tiên xuất hiện trên trái đất? Để giải đáp cho những câu hỏi quan trọng này, chúng ta phải tìm hiểu những ngành khoa học khác nhau như địa chất học, vật lý học, sinh học, khảo cổ học và cổ sinh vật học. Các thời kỳ sơ khai đầu tiên quan trọng nhất của trái đất vẫn còn là một bí ẩn lớn đối với chúng ta. Tuy nhiên, chúng ta đã lượm lặt được hiểu biết rất chính xác về các giai đoạn xa xôi của thời gian nhờ các phân tích tỉ mỉ đá và hóa thạch. Các phương pháp xác định thời gian đã giúp chúng ta xác định ngày cho lịch sử con người, lịch sử của cuộc sống và thậm chí cho quá khứ của bản thân trái đất. Việc chúng ta có thể nghiên cứu rất sâu vào nguồn gốc của chúng ta chắc chắn là một trong những bữa tiệc thịnh soạn nhất của trí thông minh con người. Truy cập lịch sử. Nhận thức về thời gian của con người chúng ta quá ít, nên chúng ta có lòng thực hiện một chuyến đi về ngày khai sinh của trái đất. Thật ra, nếu chỉ xem xét về mặt quãng thời gian để chất học được đo đạc trong nhiều triệu năm và thậm chí trong nhiều nghìn triệu năm, thì đó cũng chỉ là một quãng lịch sử quá ít ỏi đầy nản lòng. Các câu hỏi về nguồn gốc và tuổi của trái đất luôn luôn là những đề tài ám ảnh loài người chúng ta. Chỉ mãi đến cách này vài thế kỷ, nhiều vùng khác nhau đã có những câu trả lời riêng biệt cho các câu hỏi trên. Giữa thế kỷ thứ 17, một giám mục thuộc giáo phái nước Anh có tên là Ussher đã tính toán dựa trên sách Kinh Thánh và đã phát biểu rằng trái đất đã được tạo ra vào ngày 22 tháng 10 năm 4004 trước công nguyên. Do biển tìm thấy trên các đỉnh núi và các sinh vật lạ lùng trên bề mặt các mỏ đá cho thấy hình như trái đất có tuổi già hơn nhiều. Vào thế kỷ thứ 18, Laclede đã tính rằng trái đất phải mất 75.000 năm để nguội lại. Trong một khía cạnh khác, Hutton giải thích những thay đổi lớn của trái đất là do hàng loạt các thay đổi nhỏ đã xảy ra qua nhiều triệu năm. Vào thế kỷ thứ 19, các nhà khoa học đã thử xác định tuổi của trái đất bằng cách tính toán thời gian cần thiết để biển và đại dương đạt đến độ mặn của nó, nhưng kết quả lại không chính xác. Khi ngài Kelvin đo dòng chảy của nhiệt, ông đi đến kết luận trái đất già 100 triệu năm tuổi. Vào thế kỷ thứ 20, Arthur Holmes và Claire Patterson cho trái đất có tuổi là 3.000 năm đến 4.550 năm. Chúng ta biết rằng một số nguyên tố phóng xạ phân hủy ngẫu nhiên với một tốc độ ổn định và chính xác. Những nguyên tố đó cũng là thành phần của khoáng chất của thực vật và động vật. Từ khi chúng ta biết được tốc độ phân hủy của các nguyên tố, chúng ta đã sử dụng chúng như những đồng hồ để xác định tuổi các hóa thạch và những vật thể khác đến từ quá khứ xa xôi của chúng ta. Từ đó, thế giới vật lý chung quanh chúng ta đã hé lộ lịch sử đầy ngạc nhiên của chúng, như thể chúng là một loại thiết bị thời gian kỳ diệu. Năm 1947, William Libby, một chuyên gia hóa học trong bức xạ, đã ứng dụng hiểu biết liên quan đến cắn carbon 14 để định tuổi. Công trình nghiên cứu của ông là một tiến bộ mang tính quyết định khi chúng ta vẫn còn quan tâm đến việc định tuổi quá khứ. Kể từ đó, công nghệ định tuổi mới dựa vào các nguyên tố phóng xạ khác đã được sử dụng. Các công nghệ đó đã giúp chúng ta du hành lùi lại thời gian xa hơn và định tuổi thậm chí cho các sự kiện xa xôi nhất hành tinh. Các phương pháp định tuổi liên quan đã so sánh các vật thể và những gì còn lại của các vật thể để xác định vật thể nào lớn tuổi hơn và vật thể nào có cùng niên đại thời gian.
Địa tầng học là một ngành khoa học nghiên cứu các trầm tích lắng đọng qua thời gian và hình thành các lớp địa tầng. Những lớp mới đây nhất đã lắng đọng bên trên các lớp địa tầng cũ. Sau đó, chúng chứng tỏ cho chúng ta thấy không có gì xảy ra làm thay đổi trình tự các sự kiện. Chúng ta càng đi sâu hơn, cũng đồng nghĩa chúng ta sẽ lui về quá khứ xa hơn. Mỗi lớp địa tầng chứa các hóa thạch đặc trưng. Yếu tố này đã được sử dụng để chia tuổi của trái đất thành 4 thời đại khác nhau: tiền Cambrian, đại cổ sinh, đại trung sinh và đại tân sinh. Mỗi thời đại lại chia ra nhiều thời kỳ khác nhau. Các di tích hóa thạch đặc thù của từng thời đại đã được dùng để so sánh. Bằng cách phân tích các lớp khác nhau quanh các di tích, chúng ta có thể xác định tuổi của chúng và thậm chí cả điều kiện thời tiết vào thời điểm các di tích này hình thành. Việc phân tích tổng số phấn hoa cũng cung cấp nhiều thông tin giá trị cả về cây cối và về các thay đổi thời tiết xảy ra trong quá khứ. Một công nghệ định tuổi liên quan khác là phương pháp nghiên cứu, so sánh và phân tích các công cụ thời tiền sử bằng cách xem xét các giai đoạn tiến hóa và chấm dứt khác nhau của chúng. Các nền văn hóa khác nhau trong quá khứ cuối cùng đã được xếp đặt theo thứ tự niên đại một cách chính xác bằng cách sử dụng phương pháp này. Các công nghệ định tuổi tuyệt đối. Các kỹ thuật định tuổi tuyệt đối giúp chúng ta biết được ngày tháng xảy ra của các sự kiện đặc biệt. Hiện nay, chúng ta đã có nhiều phương pháp định tuổi như thế. Thụ mộc học là một trong các phương pháp định tuổi tuyệt đối nghiên cứu các vòng phát triển của thân cây. Từ khi chúng ta biết mỗi năm mỗi cây sẽ có thêm một vòng phát triển trong thân cây. Như vậy, 1.000 vòng đại diện cho quãng thời gian cây sống 1.000 năm. Tùy theo điều kiện thời tiết mỗi năm khác nhau, các vòng sẽ biểu hiện dày hơn hoặc mỏng hơn. Đó là các thông tin giá trị về các điều kiện thời tiết trong suốt quãng đời sống của một cây. Thụ mộc học đã chứng tỏ tính hiệu quả của nó khi chúng ta có được công nghệ định tuổi chính xác bằng carbon 14. Công nghệ này có thể định tuổi chính xác đến 10.000 năm. Các bong bóng khí bị bắt dính trong các tảng băng tại Nam Cực đã giúp chúng ta nghiên cứu bầu khí quyển của quá khứ. Trong khi tan chảy, các dòng sông băng đã đặt một lớp trầm tích bên dưới đáy các hồ mỗi năm. Số lượng và đặc tính của các lớp trầm tích này sẽ giúp chúng ta định tuổi và biết được điều kiện thời tiết của các di tích băng đá này. Các công nghệ định tuổi tuyệt đối khác cũng đã xuất hiện, nhưng các công nghệ quan trọng nhất đều dựa vào tính phóng xạ. Công nghệ định tuổi tuyệt đối carbon 14. Một số nguyên tử của một số nguyên tố sẽ phát ra phóng xạ khi chúng tự biến đổi thành những nguyên tử khác, gọi là isotope. Các isotope, tức nguyên tử mới này, có khối lượng hoàn toàn khác với nguyên tử nguyên thủy. Sự biến đổi ngẫu nhiên này xảy ra là do các nhân nguyên tử phóng xạ có quá nhiều neutron hoặc proton, làm cho chúng không ổn định. Đó là khi các nguyên tử phóng thích các hạt và tự biến đổi thành các dạng nguyên tử khác có khối lượng nhẹ hơn nhưng có nhân nguyên tử ổn định hơn. Trong bất kỳ mẫu vật chất phóng xạ nào, khái niệm half-life là quãng thời gian cần thiết để phân nửa mẫu vật chất tự phân hủy. Half-life của từng vật chất phóng xạ hoàn toàn khác nhau, cực kỳ chính xác và rất ổn định. Tính chính xác này là nền tảng để đo thời gian một cách chính xác. Phương pháp đo bức xạ nổi tiếng nhất là carbon 14. Nguyên tố phóng xạ này có thời gian half-life là 5.730 năm. Trong khí quyển, các tia neutron vũ trụ va chạm với các nguyên tử nitrogen và trở thành carbon 14. Carbon 14 nhanh chóng kết hợp với oxygen, hình thành carbonit phân phối đều trong không khí cùng với carbonit của carbon 12 là thành phần carbon thông thường không có tính phóng xạ. Thực vật sẽ tiếp nhận carbonit trực tiếp từ khí quyển. Riêng động vật thì gián tiếp qua thức ăn ăn vào. Tỷ lệ giữa carbon thông thường và carbon phóng xạ trong bầu khí quyển bằng nhau một cách chính xác, giống như trong cơ thể của tất cả các sinh vật sống.
Khi các sinh vật sống chết, chúng sẽ ngừng hấp thu carbon và kể từ đó, carbon phóng xạ của một sinh vật chết sẽ phân hủy dần dần. Thời gian càng trôi qua nhiều hơn, tỷ lệ của carbon phóng xạ sẽ ít hơn so với carbon thông thường. Bằng cách đo nồng độ carbon 14 của bất kỳ hóa thạch nào, chúng ta có thể tính chính xác thời gian trôi qua kể từ khi sinh vật đó chết. By measuring any fossil's carbon-14 concentration, we can calculate the years gone by since death. The method, however, Tuy nhiên, phương pháp này chỉ có thể ứng dụng cho di tích các động thực vật có tuổi tối đa là 50.000 năm. Of 50,000 years. Chuyên gia hóa học Willard Libby nghĩ rằng nồng độ của carbon 14 trong bầu khí quyển luôn luôn ổn định. Tuy nhiên, hiện nay chúng ta biết rằng nó thay đổi qua thời gian. Đó là do từ trường của trái đất bị thay đổi, và chúng ta biết rằng từ trường giúp bảo vệ sự sống trên hành tinh trái đất này. Ngoài ra, bức xạ mặt trời cũng chặn cắt tia vũ trụ. Đó là lý do tại sao sự hình thành của carbon 14 giảm xuống khi hoạt động mặt trời tăng lên. Thụ mộc học sẽ chỉ ra các thay đổi của nồng độ carbon 14 và có thể định tuổi carbon 14 một cách chính xác. Ngoài ra, chúng ta cũng có các nguyên tố phóng xạ khác như uranium 238, thorium 232 và neptunium 237. Các nguyên tố này được dùng để định tuổi các di tích hữu cơ, giúp chúng ta du hành trở về quá khứ hàng nghìn triệu năm, trở về ngay khởi đầu của hành tinh trái đất. Sự tinh vi của một dấu chân. Một ngày đẹp trời tại Tanzania, Đông Phi, ở một nơi có tên là Letoli, một sinh vật dáng người và sinh vật nữ bạn của nó cùng băng qua lớp tro ẩm thấp phun ra bởi ngọn núi lửa gần đó bằng đôi chân sau của chúng. Sự sống được hình thành từ những vật liệu rất mong manh. Chất liệu sống không được thiết kế để tồn tại lâu dài. Ngay sau khi chết, các mô bị phân hủy và biến mất. Ngay cả các xương cứng cũng biến thành bụi chỉ sau vài năm. Năm tháng, thế kỷ và thiên niên kỷ trôi đi như cát trong một đồng hồ cát. Nhưng thời gian thì làm biến đổi mọi thứ: núi đồi, thung lũng, thời tiết và quang cảnh. Các lữ khách trên đã biến mất khỏi bề mặt trái đất hoàn toàn giống như hàng triệu sinh vật khác đã ra đi trước họ và thêm nhiều triệu sinh vật khác đến sau họ. Phù hợp với định mạng của mọi sinh vật sống, các sinh vật sống ra đi và không để lại bất cứ cái gì phía sau chuyến hành trình đi qua thế giới này. Tất cả đều mất đi và bị quên lãng trong sự hỗn độn của thời gian. Mãi đến năm 1979, khi một số nhà khảo cổ học đã khám phá bên dưới lớp tro hóa đá, các dấu chân đầy ngạc nhiên trên, những dấu chân đã dám can đảm từ chối thời gian. Đây là những dấu chân cổ nhất và là bằng chứng kỳ lạ nhất cho thấy tổ tiên của chúng ta đã bước đi lưng đứng thẳng trên hai chân xuyên qua bề mặt trái đất cách nay khoảng 3,6 triệu năm. Qua đó, chúng ta nhận thấy có những thứ mong manh và phù du hơn cả một số chân con người. Nhưng những dấu chân mong manh để lại trên mặt đất đã xoay sở để vượt qua biên giới thời gian một cách kỳ diệu và tồn tại qua thời gian. Nhờ đó, khoa học đã có thể nói cho chúng ta chiều cao, cân nặng và thậm chí cả tốc độ mà hai sinh vật trên đã di chuyển khi băng qua bề mặt của địa điểm xa xôi trong quá khứ trên. Để lục lọi vào quá khứ xa xôi của loài người chúng ta đã quay trở lại khoảng 200.000 thế hệ.
đi ngược thời gian để cứu các tổ tiên đầu tiên của chúng ta, những sự vật đi thẳng đứng khỏi việc quên lãng hoàn toàn. predecessor to walk upright, from being completely forgotten. Truy cập lời kết. Down through Đi history, ngược thời gian, human beings xuyên qua have lịch sử, yearned to learn con người chúng ta more luôn about luôn the muốn beginnings tìm and hiểu the về birth of thuở our ban đầu world. và thuở sơ It khai seemed, của however, hành tinh trái đất that the chúng ta. remotest past was going to remain unfathomed for human knowledge forever. Nhưng hình như quá khứ xa xôi đó vẫn luôn luôn là một bí ẩn mãi mãi khó giải đối với sự hiểu biết của con người. Việc khám phá các hóa thạch kỳ lạ tại các mỏ đá và các mảnh sò điểm bên trên các đỉnh núi thật sự là các bằng chứng về một thế giới của quá khứ xa xôi đó. Các lĩnh vực khoa học khác nhau như địa chất học, cổ sinh vật học, vật lý học và thiên văn học đã phối hợp với nhau trong thế kỷ thứ 20 nhằm hoàn tất một cái gì đó rất có ý nghĩa. Các hóa thạch, các dung nham núi lửa và các viên đá đã nói lên cho chúng ta rất chi tiết về quá khứ kéo dài của chúng. Nhờ đó, chúng ta đã có thể định tuổi cho một quá khứ rất xa xôi. Thế giới vật lý xung quanh chúng ta đã kể lại một câu chuyện đầy ngạc nhiên về một hành tinh sống, về một thế giới mà trong đó các đại lục đã chuyển động, thay đổi hình dáng và các đáy đại dương đã trở thành những dãy núi cao, hùng vĩ và khổng lồ. Các tảng đá đã kể lại cho chúng ta là tất cả vùng đất mà con người chúng ta đang dẫm đạp lên đang trong quá trình chuyển động liên tục với cùng một tốc độ mà móng tay chúng ta mọc dài ra. Một chuyển động chậm qua nhiều triệu năm đã làm thay đổi tận gốc sáng vẻ của trái đất, allowing us to follow the unique past of life on Earth in great detail from its very beginning. Bằng cách sử dụng các công nghệ định tuổi hiện đại, khoa học đã trao cho chúng ta một máy thời gian tinh vi, giúp chúng ta theo dõi một cách rất chi tiết quá khứ độc đáo của sự sống từ thuở khai thiên lập địa trên trái đất. Chúng ta biết rằng các thay đổi tiếp nối nhau trên hành tinh đã làm biến đổi lịch sử sự sống liên tục, và cũng trong cùng một cách đó, sự sống đã tự chuyển mình thành trái đất như hiện nay. Những câu hỏi mà chúng ta quan tâm nhất là chúng ta đến từ nơi nào. Dần dần, với những mối nghi ngờ và mâu thuẫn theo từng sự kiện, chúng ta đã tìm cách theo dõi các dấu chân mờ nhạt do tổ tiên chúng ta để lại qua màn sương mù của thời gian, và chúng ta đã tái dựng lại lịch sử tiến hóa của chúng ta bằng cách đi ngược trở lại gần 200.000 thế kỷ, cho đến khi chúng ta đối mặt ảo với vị tổ tiên đầu tiên của chúng ta, người đã bước đi thẳng lưng trong suốt cuộc đời giống như con người chúng ta hiện nay.